lì xì để trừ tà hay chỉ là để cho tiền? Vì sao phong bao lì xì luôn phải là màu đỏ? Và phong tục tưởng như quen thuộc này thật sự bắt đầu từ đâu? Người xưa không gọi đó là mừng tuổi, họ gọi đó là một cách để sống sót qua đêm giao thừa. Đêm giao thừa, khi năm cũ đã khép lại nhưng năm mới chưa kịp mở ra, người xưa tin rằng đó là khoảnh khắc trời và đất trùng xuống và những thứ không thuộc về dương thế có thể bước ngang qua rất gần con người. Trong khoảnh khắc ấy, người ta trao cho nhau những phong bao đỏ, bên trong là tiền. Nhưng thứ người xưa muốn trao đi chưa bao giờ là tiền. Ít ai biết rằng lì xì ban đầu không phải để mừng tuổi, mà là một nghi thức trừ tà, được sinh ra từ nỗi sợ hãi rất thật của những đêm giao thừa xa xưa. Theo truyền thuyết dân gian Á Đông, mỗi đêm giao thừa có một yêu quái tên là Tùy xuất hiện. Nó không cướp bóc, không giết người, nhưng chỉ cần chạm vào đầu một đứa trẻ đang ngủ, đứa trẻ sẽ khóc thét, sinh bệnh và có thể không bao giờ trở lại như trước. Người xưa gọi đó là bị lấy mất vía. Đó là hiểm nguy khi một sinh linh yếu ớt chạm vào ranh giới giữa hai năm. Để bảo vệ con mình, cha mẹ đặt bên gối 8 đồng tiền bọc trong vải đỏ, kim loại để dẫn dương khí, màu đỏ để xua âm tà. Không phải để mua may mắn, mà để đổi lấy một đêm bình an. Đêm ấy trôi qua, đứa trẻ trải qua giấc ngủ êm đềm, và người lớn tin rằng mình đã giữ được con bình an sang năm mới. Từ đó áp tuế tiền ra đời. Áp tuế tiền không có nghĩa là tiền tiêu Tết, mà là tiền đè lên tai ương của năm cũ trước khi nó kịp theo sang năm mới. Người xưa không quan tâm mệnh giá, có khi chỉ là vài đồng tượng trưng. Có nơi dùng tiền cổ, có nơi chỉ đặt tiền để giữ vía. Thứ được trao đi không phải giá trị vật chất, mà là một lời nguyện thầm lặng, cầu mong những đứa trẻ sẽ bình an sang năm mới. Lì xì vì thế không bắt đầu từ sự giàu có, mà bắt đầu từ nỗi sợ mất mát. Trong tín ngưỡng dân gian, màu đỏ là màu của dương khí mạnh nhất. Đỏ là máu, là lửa, là mặt trời, là sự sống đang chuyển động. Tà khí sợ ánh sáng, sợ màu đỏ, sợ những thứ mang hơi thở con người. Vì thế Tết có câu đối đỏ, đèn lồng đỏ, áo mới màu đỏ, và phong bao lì xì cũng đỏ. Nó không chỉ để đẹp, mà để đánh dấu ranh giới giữa năm cũ và năm mới, giữa người sống và thứ không nên bước theo. Tiền lì xì có linh không? Người xưa nói tiền không linh, nhưng niềm tin gửi vào nó thì có. Khi phong bao được trao bằng sự chúc phúc, bằng mong muốn bình an, nó không còn là tiền, mà trở thành một nghi thức bảo hộ. Và có lẽ vì thế lì xì vẫn còn tồn tại đến hôm nay. Không phải vì số tiền bên trong, mà vì một điều rất cũ nhưng chưa bao giờ mất đi: mong ước được sống sót và bình an. Sau một năm đầy bất trắc, lì xì suy cho cùng không phải là cho tiền, mà là nhắc nhau rằng chúng ta đã bước qua thêm một năm và vẫn còn ở đây, giữa rất nhiều điều đã không còn.